Đây, anh em mua cái máy này để đào lỗ trồng cây nha anh em. Đấy, ông cậu ông đang xử lý đào cái hố cho nó xốp đất chỗ này. Cái máy này đã không? Máy này mua 3,5 triệu để bằng xăng pha nhớt. Ồ đấy, kẹp. Để mọi người đào cũng đào cái lỗ để mà xới đất chỗ đấy trồng cây.